TV. Chúng tôi rất mong sẽ đem lại những giây phút thư giãn đầy thú vị cho các bạn. Nếu yêu mến đừng quên bấm kênh để ám ảnh vì suýt bị hại do âm mưu của Bảo Thanh. Không chỉ bên riêng vợ chồng, Bảo Thanh Quốc Trường còn có cảnh nóng phim về Nhà Đi Con, là gương mặt quen thuộc truyền Việt Nam. Phải để con Thúy Ngân trong Gạo Nếp Gạo Tẻ năm 2018, Quốc Trường mới thực sự ghi dấu ấn với khán giả cả nước đối thích thành công này. Nam diễn viên được mời ra Hà Nội tham gia dự án dài hơi của VTV mang tên Về Nhà Đi Con. Trong phim, anh và Bảo Thanh sống chung với mẹ chồng tạo thành một cặp oan ra ngõ hẹp. Kẻ là công tử ăn chơi, người kia là cô nàng thực dụng đanh đá. Cũng vì lối sống chơi tới bến của nhân vật mà Quốc Trường phải thực hiện khá nhiều cảnh nóng với các bạn diễn nữ, bao gồm cả chính cô vợ Bảo Thanh. Xuất hiện tại buổi ra mắt phim cách đây không lâu, Quốc Trường đã chia sẻ rất nhiều kỷ niệm thú vị trong quãng thời gian quay. Anh cho biết trong suốt hơn một năm qua, để khớp lịch trình thì mình cứ ra Hà Nội khoảng 10 ngày theo phim rồi lại bay về thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết các công việc cá nhân trong khoảng 1-2 ngày ói ăn thay. Khởi quay chưa được bao lâu thì anh và Bảo Thanh đã phải đóng cảnh nóng. Khi đọc kịch bản tôi cũng đã thấy ớn cảnh này, lý do là vì vào phim được hơn chục ngày đã phải đóng cảnh đó, nhanh quá. Một phần vì chưa thân thiết với nhau, một phần vì ngại chồng Bảo Thanh nên đoàn phim thăm vợ thường xuyên, cười bao Quốc Trường thành thật chia sẻ. Theo Quốc Trường, cô vợ màn ảnh của anh rất dễ thương nhưng chưa giờ đóng cảnh nóng, diễn thử 4-5 lần đều không xong. Cuối cùng Bảo Thanh phải uống bia để lấy tinh thần, tới lúc ngà say thì mọi chuyện mới xong xuôi. Bản thân nam diễn viên thì không cần tới bia, chỉ cần bạn diễn linh hoạt hợp tác thì rất nhanh nhập vai. Tuy nhiên, nỗi ám ảnh lớn nhất của Quốc Trường không phải cảnh ân ái với Bảo Thanh mà là màn bị chơi khăm tới mức suýt mất trinh tiết với một bà cô chủ phạm chẳng ai khác ngoài anh Dư Bảo Thanh đóng. Anh bảo đó là cảnh quay ám ảnh và mệt nhất từ lúc quay đến giờ vì phải làm đi làm lại nhiều lần. Nếu đem cho Bảo Thanh với Thúy Ngân, Quốc Trường cho rằng khác nhau nhiều lắm. Vốn làm việc chung với Thúy Ngân từ trước qua không ít dự án nên anh và cô thân nhau tựa như anh em ruột. Khi quay Gạo Nếp Gạo Tẻ, họ gần như không có gì phải diễn vì quá hiểu nhau và có thể phá bỏ mọi giới hạn. Lúc quay hoàn toàn có thể bỡn cợt với nhau được, thế nhưng lúc làm việc với Bảo Thanh thì nam diễn viên Gạo Nếp Gạo Tẻ cảm thấy áp lực vô cùng. Ngoài việc khác cùng miền địa lý thì thời điểm đó Bảo Thanh đã quá nổi tiếng, còn Quốc Trường lại là người quá xa lạ như chính anh tự nhận từ lại. Vì niềm hứng khởi được làm việc chung với những thần tượng phan quân, lương bổng của người phán xử mà anh quên hết hơn thế. Với tư duy làm nghề là được đóng một phim chỉn chu nên anh sẵn sàng cắn răng hủy khá nhiều công việc trong thành phố Hồ Chí Minh để ra Hà Nội quay. Về phía Bảo Thanh, cảnh nóng với Quốc Trường cũng là kỷ niệm khá thú vị với cô. Nữ diễn viên Cô Tư cho biết, hôm đó tôi còn nhờ mọi người ở đó quay lại cảnh nóng cho anh ấy xem, anh ấy quá quen rồi. Thậm chí còn bị mọi người trêu mỗi khi đến trường quay thăm tôi, kể cả có ai cố tình nói gì để anh ấy nghĩ khác thì tôi cũng khó lắm. Anh ấy xem xong cảnh nóng của tôi còn buồn cười cơ. Tôi cũng nghĩ tôi đóng dở nhất là những cảnh như thế. Về phần áp lực và mệt mỏi khi quay phim, Bảo Thanh chia sẻ rằng cô phải khóc quá nhiều. Có thể nói là khóc gấp đôi thời đóng Minh Vân của sống chung với mẹ chồng. Việc liên tục phải rơi nước mắt như thế cũng ảnh hưởng lớn đến cảm xúc của cô khi về nhà đối diện với chồng con. Có hôm tôi về nói với anh Thắng là đợt tới em sẽ phải quay rất nặng và khóc rất nhiều, nên nếu anh thấy mắt em sưng, mũi em đỏ và mặt em nặng từ lên thì anh đừng gây xử với em nhé, tự nhiên thôi. Những lúc như vậy mình rất dễ cáu nên xin chồng trước như vậy để mọi người thông cảm, Bảo Thanh kể lại. MC Tuấn Tú cam kết với vợ, không yêu đương khi trở lại đóng phim sau 9 năm vắng bóng. Trở lại showbiz sau 9 năm, MC Tuấn Tú đã có những bộc bạch về cuộc sống gia đình.
sự nghiệp và kế hoạch phát triển tương lai. 9 năm vừa qua Tú biết được nhiều thứ hơn, được làm nhiều công việc hơn, nhưng thật sự chưa được làm theo đam mê của mình. Ngày hôm nay đứng ở đây thực sự như là một giấc mơ. Trong những năm vừa rồi Tú chỉ làm những công việc theo thói quen, hoàn toàn theo sự sắp đặt và chưa có đam mê, chưa có niềm tin. Tuấn Tú chia sẻ, sau một thời gian dài rời xa làm giải trí, MC Tuấn Tú được khán giả biết đến với hình ảnh điển trai, trôi nô qua các bộ phim truyền hình như Lóc Nàng Dâu, Mặt Nạ Da Người. Đặc biệt anh cũng là người cầm trịch chương trình truyền hình Chiếc Nón Kỳ Diệu, viễn tưởng tên tuổi sẽ lên như diều gặp gió và phát triển sự nghiệp diễn xuất lâu dài. Song anh lại quyết định rút lui khỏi showbiz, đồng thời tạm biệt TTV để kết hôn. Thời điểm đó, khán giả đã đặt ra nhiều câu hỏi về quyết định của nam MC điển trai nhưng lại không có câu trả lời. Đây là cơ hội đầu tiên để Tuấn Tú chia sẻ về những câu chuyện cuộc sống cũng như quyết định ngừng diễn xuất trong 9 năm qua trở lại với bộ phim Về Nhà Đi Con. Tuấn Tú có mong chờ mình sẽ được tỏa sáng như thời điểm 9 năm trước bộ phim này. Tú không mong mình sẽ lại hot như trước đây. Tú nghĩ rằng khán giả bây giờ họ tiếp nhận mình xem như là một món ăn lạ. Họ thông cảm đã là tốt rồi. Cơ duyên nào để anh quyết định quay lại diễn xuất? Cách đây 6 tháng Tú đã nhận được lời mời từ một ekip trong thành phố Hồ Chí Minh, cũng là ekip sản xuất phim Em Chưa 18. Tú chưa từng nghĩ mình sẽ tham gia bộ phim này hay Về Nhà Đi Con trong lần quay trở lại đây, và Tú cũng không hề nghĩ cái duyên sẽ quay lại sớm với mình như vậy. Sau khi nhận được lời mời từ phía đoàn phim thì Tú cảm thấy thôi thúc đam mê trỗi dậy và thực sự muốn tham gia. Tuấn Tú đã bỏ nghề 9 năm, anh gặp những khó khăn gì khi quay trở lại với diễn xuất? Về phía vợ, Tú cũng đã thuyết phục rất nhiều vì cô ấy là người ngoài ngành giải trí nên sẽ có những lo lắng, băn khoăn khi mình đóng phim trở lại, nhất là khi con còn quá nhỏ. Tú còn bận công việc nhà nước nữa và vợ cũng lo lắng các trường hợp phim giả tình thật, vì vậy để giải thích với vợ mà không làm cùng nghề với mình thật sự rất khó. Đặc biệt, trong phim Về Nhà Đi Con có các cảnh tình cảm và yêu thương tình, nên rào cản gia đình chính là điều đầu tiên khi Tú quay trở lại. Đây là cũng lý do vì sao Tú nói như mơ, vì không nghĩ rằng sẽ có một ngày mình sẽ quay trở lại. Có bao giờ Tuấn Tú thấy hối hận khi chuyển hướng không? Không hẳn là hối hận, vì nếu suy nghĩ theo mặt khác thì Tú nghĩ mình đã có được rất nhiều thứ khi chuyển nghề. Khi Tú ra khỏi showbiz, có được nhiều kinh nghiệm làm nhiều công việc khác nhau. Mình có vốn kiến thức dày dặn, trải nghiệm nhiều hơn. Đã có nhiều tin đồn về việc Tuấn Tú từ bỏ showbiz để kết hôn với vợ có gia thế khủng. Liệu trước đây vợ có yêu cầu anh phải nghỉ diễn thì mới cưới không? Thực sự thì vợ Tú chỉ là một người bình thường và không phải gia thế khủng đâu. Vợ Tú không bắt mình phải làm thế này thế kia, nhưng cô ấy sợ cảm giác bị người này người kia soi mói. Thời điểm kết hôn là lúc cô ấy mới đi du học về và hoàn toàn không biết Tú nổi tiếng. Đến ngày cưới thì thấy nhiều phóng viên báo chí chụp ảnh đưa tin vợ, mới biết công việc nhà nước cũng khá bận rộn nên sau đó Tú là người chủ động xin nghỉ diễn. Tú đã mất bao lâu để có thể thuyết phục vợ quay trở lại với màn ảnh? Tú mất 3 đêm để hai vợ chồng nói chuyện với nhau. Tú đã lên YouTube và mở rất nhiều những bộ phim mà trước đây Tú đã đóng có Như Lã Thanh Huyền và nhiều diễn viên nữ khác, nhưng mình không hề có tình cảm với bất kỳ ai. Chính vì điều đấy mà vợ Tú đã hiểu nhưng mình phải hứa là không được có tình cảm riêng. Anh có phải cam kết với vợ không đóng cảnh nóng, không yêu đương? Tú vẫn đóng nhưng cam kết không yêu. Vợ Tú là một người hiền lành, rất chu toàn trong gia đình chứ không hề ghê gớm như mọi người nghĩ. Tú có phải là một người sợ vợ không? Tú không sợ vợ đâu, chính vì thế nên Tú rất sợ mình sẽ làm điều gì đó không phải. Thật ra ở nhà Tú là một người đàn ông hơi gia trưởng. Anh có những người bạn thân hay đồng nghiệp cũ nào có thể chia sẻ về nghệ thuật khi vợ không tham gia ngành giải trí? Tú may mắn có anh trai cũng tham gia nghệ thuật là ca sĩ Phan Anh ấy luôn định hướng nhiều thứ cho Tú từ những ngày đầu bước vào showbiz.
Trước đây mọi người suy nghĩ anh là một người rất đào hoa, nhưng lần trở lại này đông đảo khán giả nhận xét rằng Tuấn Tú đã thay đổi nhiều. Anh thấy mình có gì khác so với 9 năm trước, khi có con thì suy nghĩ của Tú thay đổi rất nhiều. Có đôi lần vợ chồng cãi nhau rất lớn và mình muốn giải thoát, nhưng khi nhìn con thì mình nghĩ rằng phải trách nhiệm hơn. Những dự định của Tuấn Tú trong thời gian sắp tới là gì? Hiện tại Tú cũng đã nhận lời mời tham gia phim truyền hình lẫn phim chiếu rạp. Cuộc sống của mình bây giờ khá ổn định và cũng đang sắp xếp công việc nhà nước để tham gia đóng phim. Tú cảm thấy rất vui và hạnh phúc khi được quay trở lại với đam mê và sẽ cố gắng hoàn thành thật tốt.